lại chúng mình đến đây. Nay thì mình tham gia video short hơn nha. Mình sẽ ít khi ra video chính khi mà mình có thời gian. Còn video short thì mình vẫn làm liên tục nha. Khi nào rảnh là mình lên video short liền. Hôm nay mọi người biết mình làm về chủ đề gì không? Ăn chân gà. Ăn chân gà nha. Mình sẽ uống một loại nước. Mà biết nước gì không? Mọi người đoán đi. Nước chanh leo. Mình sẽ múc con chân gà vào trước nha. Ok. Thì thành viên trong nhóm mình tiếp theo đó là Vô đây thì có một cái kênh tên là Chị Nhà Kết nha các bạn. Im, trời ơi, là bí mật rồi, con này nó còn nói ra nữa. Thôi, múc vào. Mình ăn một cái thôi, tại vì mình buổi tối rồi, tại vì bây giờ mình lên tiếp sót thôi. Im ta. Đồ ăn. Bắt ghế lên đây đi, kéo ghế lại. Đây là mọi người, đây là bim bim rong biển nha. Em sẽ múc vào. Nước chanh leo nè, nước chanh leo này pha gói ấy. Chứ không phải tự ở nhà tự là nó chưa Tự là nó sẽ có hạt. Ngày mình đã tự rồi. Thế là em đâu? Để bên kia đâu kìa. Không, em ăn cái bim bim này. Thôi ăn chân gà đi. Thử đi, tại vì chân gà ăn nhiều rồi. Chân gà khá là ngon nha. Chân gà bà Tuyết các trời ơi. Và lại tiếp tục. Em buồn. Mình rất là thích ăn chân gà nhà bà Tuyết luôn. Nè. Này, chưa thử lần nào ơi các bạn. Không nính gì đâu. Mẹ mình mua. Mẹ mình rất thương mình. Giòn sập. What? Và bì là hình vuông. Ở trong là hình này. Nó cứng quá. Nó cứng rồi. Bạn mình có nên đóng gói lại để ngày mai Bị giống snack kìa. Ốc của đấy không biết. Cho mình cho 8. Chân gà số 1 trong lòng mình. Top 1. Chân gà bà Tuyết. Đúng rồi. Có 2 chân gà bà Tuyết, có 3 chân gà bà Tuyết, có 4 chân gà bà Tuyết. Cho đặc biệt vẫn chân gà bà Tuyết này. Vâng, vậy lên. Mình thích nhất là cái loại rút xương. Em Nó đúng đấy, nó giòn giòn nha các bạn. Nó đúng nính, nó giòn giòn. Thêm nước chanh leo. Nó cứng như mình đang định ăn răng đấy các bạn. Mình sẽ không nè, mình đính chính nha. Mình không làm video chính khi mà mình không rỗi, tại vì mình toàn ra video short thay nha. Xem đỡ. Mình đỡ một chút. Tại vì tôi nghỉ học một chút. Vì chuyện học với cả vì chuyện không có thời gian. Ít thì quay lắm các bạn. Có em mới quay nhiều. Có em thì quay 1-2 lần. Có lúc không quay. Nếu ở ngoài á, ai mà em cái kênh youtube này không thì bình luận phía dưới đăng ký của nhóm. Dù kiếm nhiều không nhiều ra thì mọi người đoán nhá. Mình có một cái video khác với cả một cái video 2 video chính. Đây camera của Đó, em có một cái video short của mình. video số 13. Có một cái thôi chứ á. Có một cái. Và hai video chính. Đăng là ok. Mình là editor cho nó. Em chỉ có mình người editor thôi. Còn nó là không biết editor. Em ngồi chỉ cái mặt vào đấy. Đây là thành viên chính 2. Thành chấm thống màu là ra nha. Em trai mình vào. Thành viên phụ nhất. Em bên nhỏ là cái tung. Các bạn không cảm ơn mình. Các bạn nào vừa mới xem không xem mic mình kiểu thông cảm.
chị nhớ con ơi chuyện Nhưng bố mình dần vào. chị nhớ giống như người Nam. Nghe bố mình hát. Cái nó cứng mà em bảo đang ui ngập non biển luôn á. Nó hình cây xoắn quẩy. Ăn nhiều nó quen đi á. Bố mình vào nè. Nhân vật quá phụ luôn. Cam hơn mở. Mình quay mấy video rồi. Không biết bố của trưởng nhóm và đang đặt đây là thành viên trong nhóm mình. Nhóm mình lập ra nghĩ về cái tên là chúng mình nè. Đăng ký Hello nhóm. các bạn, nên chúng mình nè kiểu hợp á. Má ơi, làm miếng này. Đấy luôn. Wow. Bữa ra là gì? Và sau mình đổi tên chuyện là kết đấy các bạn. Nó ê, xong rồi kiểu Đấy, nó làm tuần sau á, lớp học ngày của em đổi á. Cô bảo là sửa. Không biết là có bật điều hòa không? Ngon không các bạn? Cái này nó ngon lắm. chỉ tưởng là đổi tên. Hay không? Ê vẫn thèm chân gà đấy, chân gà em ra ăn đi. Mua vàng thế à? Ý đi, tại vì ngon nhỉ. Ngon nhỉ mà hơi tròn nhá. Nè, cái đấy cũng ngon mà. Ăn không hết cái này à? Thằng cái rong biển ngon lắm mọi người ạ. Ăn nhiều nó cuốn gì á các bạn? Lúc rồi mẹ mình tưởng là lúc mà mẹ mình mua đó không phải lượng rong bóng á. Giờ mình mua có con rồi. Mua thao cá mỗi chị em 2 cặp. Lần này cảm giác tay hơn trên gà. Không. Bậm mũi. Em thấy nó nhạt đi. Em ăn cả chị ơi cả hột tiêu. Em không thấy nghe không? Đã quá. Uống đấy còn thêm một cốc. Đó. Còn ra đây đi lô chi giờ các bạn. Giòn. Nó. Tôi trước tôi hay quay tôi làm trêu các bạn. Anh để lên kìa hết vip rồi. 7 phút rồi. Đúng rồi này, sắp vip đấy. 10 phút rồi sắp vip. Vip xong nha. Nó còn nhiều hơn cả cái vip mà bình thường mà mình đăng. Nó nhiều cực. Kiểu bình thường kênh của em mình thì đăng kênh nhiều nhất 8 phút. Mà mình đăng video short á, mình nói lung ta lung tung nhưng mà mình cắt kiểu. Mà mới trôi đó nhá, không một đống phút luôn. Múc bằng. Chưa chỉ 10 mấy phút mà coi kia nhá. Cứ quay này một lúc nhưng mà chỉ 7-8 phút thôi. Ê, cho một câu trả lời. Không ăn cái này gầy răng. Ăn thêm 3 miếng nữa. Mình còn quay nữa mà đấy các bạn. Thì lại đây một chút đi. Hôm nay mình buộc cái tóc siêu xinh luôn nhưng mà nó bị chảy xuống này. Tóc cái này này. Nó bị chảy xuống này. Cũng bị ướt 3 kiếp các bạn. À. Qua 2 phút rồi. Nhanh lên còn 1 phút nhanh lên lẹ lên. Mình vậy đó. Em ăn cướp. Ok em ăn cướp. Em ăn cướp. Em ăn thuốc đi. Em ăn trước. Giỡn vậy thôi chứ hòa đồng lắm đó. Nhóm mình thì ít xuất hiện nhất đó là và ca. Thành viên phụ và thành viên chính. cắn đi. Nè đi. Em cầm. Má ơi. Cái răng cùn. Ăn đi cười hoài. Nó ăn xong rồi lấy mình ăn à?
Xương. Bye bye. Kết thúc ăn buổi tối. Bye bye.